Tiếp tục trong cái bài này chúng ta sẽ hoàn thành cái bảng tính cước phí vận tải. Rồi, trong bảng này thứ nhất là cho cột số xe, số lượng và lộ trình. Yêu cầu bây giờ chúng ta sẽ lập công thức lấy đơn giá. Đơn giá nằm cột thứ hai trong bảng đơn giá và thời gian quy định. Thì để lấy được đơn giá thì chúng ta dựa vào cái gì đấy? Dựa vào tuyến đường, đúng ạ. Để lấy được đơn giá thì chúng ta sẽ dựa vào tuyến đường mà xe phải chạy. Và các giá trị nằm trong cột đơn giá này nằm trong cùng một cột. Cho nên chúng ta sử dụng là hàm VLOOKUP. VLOOKUP là hàm do tìm lấy giá trị theo cột. Tôi nhắc lại công thức VLOOKUP. Thứ nhất là giá trị do tìm phẩy bảng do, vị trí cột do và cách do. Công thức này chúng ta đã học trong những cái bài trước, cho nên là các bạn nên xem cái công thức lại một lần nữa. Rồi, dùng bằng VLOOKUP. Giá trị do tìm ở đây là cái gì ạ? Giá trị do tìm là cột chứa giá trị chung cho hai bảng. Chúng ta thấy trong cái bảng tính cước phí vận tải này, và cái bảng có tên là đơn giá và thời gian quy định, bảng này. Hai bảng này có cột tuyến đường. Cột này có giá trị chung đúng không ạ? Tuyến đường. Đấy. Hai cột này có giá trị chung. Cho nên tuyến đường hay lộ trình thì chúng ta hiểu là như nhau thôi. Thì cột tuyến đường là cột chứa giá trị do tìm. Tôi đang ở dòng nào thì tôi chọn giá trị do tìm trong đấy. Rồi, trong trường hợp này là Pleiku. Vậy, tôi do tìm xuống bảng nào ạ? Cái bảng dưới này đúng không ạ? Thì bảng này gọi là bảng do tìm. Bảng do là bảng chứa cột giá trị do tìm và giá trị cần lấy. Giá trị cần lấy của tôi là đơn giá thì tôi bôi đen là đơn giá. Hoặc chúng ta bôi đen hết cũng được. F4. Rồi, phải. Vị trí cột. Vị trí cột cần lấy là cột thứ hai. Cột đơn giá thứ hai. Tuyến đường là cột thứ nhất, đơn giá là cột thứ hai. Thì vị trí cột là cột thứ hai đúng không ạ? Cách do. Cách do trong trường hợp này chúng ta thấy này. Cái cột lộ trình tuyến đường thì cái giá trị nằm trong cái cột này là giống nhau hoàn toàn. Giống nhau hoàn toàn đúng không ạ? Nào là Pleiku dưới này Pleiku này, Quy Nhơn dưới này Quy Nhơn này, giống nhau hoàn toàn. Cho nên cách do trong trường hợp này chúng ta sử dụng cách do là 0. Rồi, tôi sẽ làm lại một lần nữa. VLOOKUP, giá trị do tìm, phải bảng do, F4. Cột cần lấy là cột thứ hai, đơn giá, nằm thứ hai tính từ trái sang, phải cách do là 0. Enter. Ok. Tiếp tục cước phí. Nếu số lượng chở ít hơn trọng tải xe. Nếu thì chúng ta đánh là if số lượng chở. Nếu số lượng chở ít hơn trọng tải xe. Số lượng chở là cột này đây. Ít hơn thì chúng ta đánh là bé hơn. Trọng tải xe. Ít hơn trọng tải xe. Trọng tải xe đâu ạ? Đây. Trọng tải xe là hàng thứ hai. Nằm trong bảng có tên là quy định trọng tải. Là dòng hàng thứ hai đúng không ạ? Thì để lấy được trọng tải, các cái giá trị này nằm trong cùng một hàng hay là nằm trong cùng một dòng. Cho nên chúng ta sử dụng là hàm HLOOKUP. Đơn giá thì các giá trị nằm trong cùng một cột, dùng VLOOKUP. Trọng tải các giá trị nằm trong cùng một hàng, cho nên chúng ta sử dụng hàm HLOOKUP. Rồi. Thì để lấy được trọng tải chúng ta sẽ dựa vào số xe đúng không ạ? Số xe là 50 này, 51, 52 này. Thế 50, 51, 52 lấy từ đâu đây? Có nghĩa là lấy hai cái số đầu tiên nằm trong cột số xe. Thì chúng ta sử dụng là hàm left. Tôi sẽ lấy ra hai giá trị đầu. Phẩy 2. Đóng ngoặc. Rồi. Thì chúng ta nhớ lại cái bài 5, bài 6 gì đấy. Có nghĩa là
Một ô được gọi là giá trị số khi ô đấy nó chỉ có duy nhất là số, còn lại tất cả là chữ. Thì trong trường hợp chúng ta thấy này, chúng ta lấy ra hai cái số 50 hay là hai cái ký tự ở đầu nằm trong cột số xe đấy. Và trong cái cột số xe này thì các cái giá trị này có thuộc tính là chữ. Bởi vì sao ạ? Chúng ta thấy này, vừa số này vừa có cái cả dấu trừ này, ở trong này có cả dấu trừ, cho nên là cái này gọi là thuộc tính là chữ. Và 50 là chữ rồi thì khi chúng ta lấy ra thì cũng là chữ thôi, cho nên chúng ta phải chuyển qua giá trị số, đúng không ạ? Số xe ở dưới này là số vì nó chỉ có số thôi, ở trên này là chữ. Thì để cho cái số xe ở trên và dưới nó giống nhau hoàn toàn thì chúng ta sử dụng hàm value. Value là hàm chuyển qua giá trị số. Rồi tôi đặt hàm value ở trước. Đây. Các bạn đánh vào value này. Phím tab, chọn hàm. Tôi đóng ngoặc. Được chưa ạ? Rồi tiếp tục phải. Giá trị do tìm là hai giá trị đầu nằm trong cột số xe. Tiếp tục bảng do. Bảng do là bảng chứa cột chứa hàng giá trị do tìm và giá trị cần lấy. Giá trị do tìm là gì? Số xe này này. Và giá trị cần lấy là trọng tải. Tôi bôi đen nốt trọng tải. F4. Phải. Vị trí hàng do có nghĩa là tôi lấy hàng thứ bao nhiêu trong cái bảng này. Thì trong bảng này có hai hàng, số xe là hàng thứ nhất, trọng tải là hàng thứ hai. Thì hàng cần lấy là hàng thứ hai. Cách do là 0. Bởi vì sao ạ? Khi tôi sử dụng hàm left có nghĩa là tôi đã lấy ra hai cái giá trị ở đầu. Tôi sử dụng hàm value, tôi chuyển ra hai cái giá trị đầu này sang giá trị số. Tôi chuyển hai cái giá trị đầu này sang giá trị số. Thì 50 tôi chuyển sang cái giá trị số, ở dưới này là giá trị số. Thì nó giống nhau hoàn toàn, cho nên chúng ta sử dụng cách do là 0. Đóng ngoặc hàm lookup. Thì cước phí sẽ bằng số lượng nhân đơn giá. Thì cước phí sẽ bằng số lượng nhân cho đơn giá. Bằng số lượng nhân cho đơn giá. Rồi. Nếu số lượng chở ít hơn trọng tải xe là dòng thứ hai nằm trong bảng quy định trọng tải. Và để lấy được trọng tải thì chúng ta sẽ dựa vào hai cái số đầu tiên nằm trong cột số xe. Chúng ta sử dụng hàm left để lấy ra hai giá trị đầu. Value là hàm chuyển qua giá trị số. Bảng do là bảng chứa hai cái hàng này, đúng không ạ? Tôi lấy hàng thứ hai, cách do là 0. Nếu cước phí nếu số lượng chở ít hơn trọng tải thì cước phí sẽ bằng số lượng nhân cho đơn giá. Thế bây giờ nhỏ hơn rồi thì trường hợp ngược lại là lớn hơn hoặc bằng thôi, đúng không ạ? Nếu cước phí lớn hơn hoặc bằng nếu số lượng chở ít hơn trọng tải xe thì sẽ bằng số lượng nhân đơn giá. Còn ngược lại lớn hơn hoặc bằng thì chúng ta lấy cái gì đấy? Số lượng nhân đơn giá và nhân 105%. Số lượng nhân cho đơn giá và nhân cho 105%. Được chưa? Nếu số lượng chở ít hơn trọng tải xe, đây là trọng tải xe, thì cước phí sẽ bằng số lượng nhân cho đơn giá. Ngược lại là gì? Bằng số lượng nhân cho đơn giá và nhân cho 105%. Rồi. Bài này nó hơi phức tạp chút. Tôi sẽ làm lại một lần nữa để cho anh chỉ rõ. Bằng nếu số lượng chở rồi ít hơn trọng tải xe. Trọng tải xe là dòng thứ hai cho nên tôi sử dụng hàm lookup. Giá trị do tìm là hai số đầu nằm trong cột số xe. Và tôi chuyển qua giá trị số luôn. Value left phẩy 2. Đóng ngoặc hàm left, đóng ngoặc hàm value phẩy. Bảng do tìm là cái bảng này. F4 phẩy. Vị trí hàng cần lấy, tôi lấy hàng thứ hai là trọng tải. Cách do là 0. Thì cước phí sẽ bằng số lượng nhân cho đơn giá.
Ngược lại là cước phí sẽ bằng số lượng nhân cho đơn giá và 105%. Đúng không? Được chưa ạ? Rồi. Câu 3 là gì? Tính thời gian thực hiện. Nếu đến và đi trong cùng một ngày thì thời gian thực hiện được tính bằng 1. Có nghĩa là thời gian thực hiện ấy, bình thường là sẽ bằng ngày đến trừ cho ngày đi, đúng không ạ? Ngày đến trừ ngày đi. Nhưng trường hợp đến và đi trong cùng một ngày thì thời gian thực hiện được tính là 1. Tức là gì? Bình thường này, thời gian thực hiện này được tính bằng ngày đến trừ cho ngày đi. Đúng không ạ? Rồi, nhưng nó lại kèm thêm một cái điều kiện nữa. Giả sử đến và đi trong cùng một ngày thì được tính là 1. Giả sử như là sáng ngày mùng 1 tháng 5 là tôi bắt đầu đi này. Trong ngày mùng 1 tháng 5 là tôi về. Thì có phải là về trong cùng một ngày đúng không ạ? Cho nên tôi được tính là 1. Tôi không cần biết là gì. Anh chỉ về cái khoảng thời gian nào trong ngày. Tôi chỉ cần biết là anh chỉ về trong ngày là được. Thì tôi sẽ tính cho anh chị là đúng là một ngày đấy. Nếu sáng nay giả sử có một chuyến hành tinh từ Hải Phòng lên Hà Nội, cả đi cả về là theo dự tính là một ngày. Nếu anh chỉ về trong ngày thì tôi sẽ tính là một ngày thôi. Anh chỉ được một ngày công, đúng không ạ? Nhưng mà giả sử hôm nay đi này, ngày mai anh chỉ về. Đấy, thì anh chỉ được tính được một ngày thôi. Vì theo dự tính là gì? Cái chuyến hành tinh từ đây lên Hà Nội nó chỉ có một ngày thôi. Mà anh chỉ đi 2 ngày có nghĩa là không được rồi. Đúng không ạ? Rồi, nếu đến và đi trong cùng một ngày thì được tính là 1. Rồi, bằng nếu đến và đi trong cùng một ngày thì chúng ta sẽ lấy ngày đến trừ cho ngày đi bằng 0, đúng không ạ? Vì cùng một ngày thì trừ cho nhau bằng 0 đó. Cái cách thứ hai là gì? Chúng ta làm thẳng ngày đến bằng ngày đi luôn. Đấy. Thì được tính là 1. Ngược lại là gì? Ngày đến với ngày đi không trong cùng một ngày thì chúng ta sẽ lấy gì? Ngày đến trừ cho ngày đi thôi. Đóng ngoặc. Enter. Được chưa ạ? Nếu này, đến này bằng ngày đi này thì được tính là 1. Ngược lại là gì? Ngày đến trừ cho ngày đi. Rồi, ok. Tiếp tục là cột tiền thưởng. Tiền thưởng được tính này nếu thời gian thực hiện ít hơn thời gian quy định và thời gian quy định được cho nằm trong bảng đơn giá và thời gian quy định. Đây, thời gian quy định đây. Trong bảng có tên là đơn giá và thời gian quy định. Nếu thời gian thực hiện ít hơn thời gian quy định. Thời gian thực hiện nằm trong cái cột này đây. Bằng nếu thời gian thực hiện ít hơn, chúng ta đánh là bé hơn. Thời gian quy định là cột thời gian, đúng không ạ? Và đây là rất là nhiều hàng, rất là nhiều giá trị. Và các cái giá trị này nằm trong cùng một cột. Cho nên tôi sử dụng hàm VLOOKUP. Để lấy được cái này thì chúng ta dựa vào giá trị do là tuyến đường. Rồi, phải bảng do là bảng đơn giá và thời gian quy định đó. Rồi, phải vị trí cột cần lấy. Tôi lấy cột thời gian thì tôi lấy cột thứ 3 tính từ trái. Phải cách do là gì ạ? Cách do là 0. Thì thưởng 5% nhân cước phí. Trong cái trường hợp này chúng ta là tính tiền thưởng chứ không phải là tính thành tiền. Nếu khi tính thành tiền đấy, người ta giảm cho tôi 5%, đồng nghĩa với việc là thành tiền tôi phải trả là 95%. Đấy. Và kéo theo là khi tôi tính thành tiền, người ta giảm 5% thì tôi đánh ngược lại là 95%. Nhưng cái trong trường hợp này là tiền thưởng, người ta thưởng 5% thì tôi đánh là 5% nhân cước phí. Tính thành tiền này, người ta giảm 5% thì tôi đánh vào đây là 95 này. Nhưng trong trường hợp này không phải thành tiền, người ta thưởng 5%,
tôi đánh là 5% nhân cho cực phí. Đúng không ạ? 5% nhân cực phí. Ngược lại không thưởng. Ngược lại không thưởng thì bằng 0 đó. Đúng không ạ? Rồi, bằng một lần nữa. Nếu thời gian thực hiện ít hơn thời gian quy định là cột thứ 3 nằm trong bảng đơn giá và thời gian quy định, chúng ta sử dụng hàm VLOOKUP. Giá trị do tìm là tuyến đường phẩy bảng do phẩy vị trí cột cần lấy là cột thứ 3, cách do là 0, thì cước phí sẽ bằng 5% nhân số lượng nhân cước phí. Ngược lại là gì? Không được thưởng thì bằng 0. Rồi, ok. Và đây là những cái phần mà chúng ta cần phải giải quyết trong cái bảng tính cước phí vận tải. Hy vọng rằng những cái lý thuyết này sẽ một phần nào đấy giúp cho anh chị có thể áp dụng được ra ngoài cái kiến thức thực tế. Chúc anh chị học tốt. Xin chào.